Trong nhiều năm khi nhắc đến Triều Tiên, truyền thông phương Tây thường tập trung vào các lệnh trừng phạt, chương trình hạt nhân hay là tình trạng cô lập của đất nước này. Tuy nhiên, những ghi nhận mới nhất từ các nhà ngoại giao, du khách và chuyên gia nước ngoài cho thấy một bức tranh có phần khác biệt đang xuất hiện tại Triều Tiên. Theo các số liệu ước tính của Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc, kinh tế Triều Tiên tăng trưởng khoảng 3,7% trong năm 2024, mức cao nhất trong vòng 8 năm. Nhiều viện nghiên cứu Hàn Quốc nhận định đà phục hồi này vẫn đang tiếp diễn trong năm 2025 và 2026. Tại sao lại là Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc ước tính? Bởi vì Triều Tiên họ không công bố số liệu và Hàn Quốc đang là phía nghiên cứu sát nhất về Triều Tiên. Vậy, Triều Tiên đã thay đổi ra sao mà truyền thông phương Tây lại gọi là phát triển nhanh chưa từng có? Trong nhiều năm, hình ảnh quen thuộc về Triều Tiên trên truyền thông phương Tây thường gắn liền với các cuộc duyệt binh, tên lửa và những lệnh trừng phạt. Thế nhưng những người nước ngoài hiếm hoi được phép quay lại Bình Nhưỡng sau đại dịch đã ghi nhận một diện mạo khá khác biệt. Các đại lộ được mở rộng, cảnh quan đô thị được chỉnh trang và lượng phương tiện lưu thông cũng đông hơn đáng kể so với những năm trước. Nhiều phóng viên phương Tây mô tả rằng Bình Nhưỡng ngày nay hiện đại và nhộn nhịp hơn hình dung của phần lớn người nước ngoài. Một thay đổi khiến nhiều người bất ngờ là sự xuất hiện ngày càng nhiều của các dịch vụ tiêu dùng hiện đại. Xe điện sản xuất tại Trung Quốc có thể bắt gặp trên đường phố, trong khi một số nhà hàng và cửa hàng đã áp dụng hình thức thanh toán bằng mã QR thông qua hệ thống nội địa. Bên cạnh đó, các quán cà phê, cửa hàng thú cưng, trung tâm giải trí và quán game cũng xuất hiện, phản ánh nỗ lực nâng cao chất lượng cuộc sống đô thị của Triều Tiên. Dù những thay đổi này chủ yếu tập trung ở Bình Nhưỡng và chưa phản ánh toàn bộ bức tranh kinh tế của đất nước, chúng vẫn đủ để khiến những hãng truyền thông phương Tây thừa nhận rằng thủ đô của Triều Tiên đang trải qua giai đoạn thay đổi nhanh chóng nhất trong nhiều năm qua. Điểm nổi bật nhất trong quá trình thay đổi diện mạo của Triều Tiên chính là chương trình xây dựng nhà ở quy mô lớn do nhà lãnh đạo Kim Jong-un trực tiếp thúc đẩy. Năm 2021, Triều Tiên công bố kế hoạch xây dựng 50.000 căn hộ mới tại thủ đô trong vòng 5 năm, tức trung bình khoảng 10.000 căn hộ mỗi năm. Đây được xem là một trong những dự án nhà ở lớn nhất trong lịch sử của nước này. Những khu đô thị mới đã mọc lên như là Sông Hoa, Hoa Sông hay là Rim Hung với hàng chục tòa nhà cao tầng, đại lộ rộng, công viên, trường học và các công trình dịch vụ đi kèm. Truyền thông nhà nước Triều Tiên thường mô tả đây là chương trình nhằm nâng cao điều kiện cho người dân và giải quyết tình trạng thiếu nhà ở tại thủ đô. Điều đáng chú ý nhất đó là tốc độ xây dựng đã diễn ra rất nhanh. Mỗi năm, Triều Tiên đều tổ chức lễ khánh thành khoảng 10.000 căn hộ mới tại Bình Nhưỡng. Những hình ảnh được công bố cho thấy nhiều khu vực vốn là đất trống hoặc ngoại ô nay đã biến thành các khu đô thị hiện đại với dãy chung cư cao từ vài chục đến hàng chục tầng. Đối với Bình Nhưỡng, đây là một sự thay đổi rất lớn bởi thành phố này từ lâu được xem là bộ mặt của đất nước. Chính quyền Triều Tiên muốn biến thủ đô trở thành hình mẫu cho sự phát triển kinh tế hiện đại hóa, tương tự như cách nhiều quốc gia tập trung nguồn lực để xây dựng một thành phố đầu tàu đại diện cho hình ảnh của quốc gia trước thế giới. Đi chi tiết hơn về cuộc sống của người dân Triều Tiên, mức sống của người dân Triều Tiên, thì một trong những điều khó hiểu nhất đó là đất nước này gần như không công bố đầy đủ các số liệu kinh tế theo tiêu chuẩn quốc tế. Vì vậy, khi báo chí nói GDP Triều Tiên tăng 3,7% hay nền kinh tế đạt quy mô bao nhiêu tỷ đô la Mỹ, đó chủ yếu là các ước tính của các tổ chức bên ngoài, đặc biệt là Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc. Đây hiện được xem là nguồn tham khảo có uy tín nhất về kinh tế Triều Tiên và thường được các hãng tin quốc tế sử dụng. Và theo các ước tính mới nhất, thì GDP của Triều Tiên năm 2024 đạt khoảng 26 cho đến 30 tỷ đô la Mỹ. Để dễ hình dung, con số này chỉ tương đương quy mô kinh tế của một tỉnh hoặc một thành phố tại Việt Nam. Trong khi đó, dân số Triều Tiên khoảng 26 triệu người. Lấy tổng GDP chia cho dân số, các chuyên gia ước tính thu nhập bình quân đầu người của nước này khoảng 1.000 đến 1.300 đô la Mỹ mỗi năm. Nếu đây là con số chính xác, phải nhấn mạnh một điều là nếu đây là con số chính xác, thì con số này cho thấy một thực tế là dù Bình Nhưỡng đang xuất hiện nhiều chung cư mới, xe điện, nhà hàng hiện đại hay là các dự án xây dựng quy mô lớn, mức sống trung bình của người dân Triều Tiên vẫn thấp hơn khá nhiều so với các nước láng giềng. Như vậy là nếu đây là con số chính xác, GDP bình quân đầu người của Triều Tiên hiện chỉ bằng khoảng 1/4 Việt Nam, khoảng 1/10 Trung Quốc và bằng khoảng 3 đến 4% so với Hàn Quốc. Tuy nhiên, các chuyên gia phương Tây cũng lưu ý rằng sự phát triển này chủ yếu tập trung tại Bình Nhưỡng và một số khu vực trọng điểm. Việc Bình Nhưỡng phát triển nhanh hơn phần còn lại của Triều Tiên thực ra cũng không phải là điều quá bất ngờ. Trong nhiều thập kỷ qua, Bình Nhưỡng luôn là bộ mặt và là trung tâm chính trị, kinh tế, khoa học của đất nước. Đây là nơi đặt trụ sở của các tổ chức chính trị, chính phủ, quân đội, các cơ quan quan trọng nhất. Vì vậy, khi có nguồn lực để đầu tư và xây dựng nhà ở, đường xá hay các công trình hiện đại, chính quyền sẽ ưu tiên thủ đô Bình Nhưỡng trước. Điều này cũng giống như việc nhiều quốc gia đã làm và đã nói rồi. Bên cạnh Bình Nhưỡng, Triều Tiên cũng có một số khu vực trọng điểm khác được ưu tiên phát triển.
đó là những thành phố công nghiệp như là Nampo, Chongjin, Hamhung hay khu vực biên giới giáp Trung Quốc. Đây là những nơi có cảng biển, nhà máy thép, hóa chất, đóng tàu, các tuyến giao thương quốc tế nên được ưu tiên phân bổ điện, nhiên liệu và đầu tư hạ tầng. Trong khi đó, nhiều vùng nông thôn miền núi ở phía Bắc và Đông Bắc đất nước vẫn phát triển chậm hơn đáng kể. Về mặt hành chính, Triều Tiên hiện có 9 tỉnh, ngoài ra còn có thủ đô Bình Nhưỡng và một số thành phố trực thuộc trung ương khác. Tổng diện tích của cả nước là khoảng 120.500 km2, lớn hơn Hàn Quốc một chút nhưng dân số chỉ khoảng 26 triệu người, bằng khoảng một nửa Hàn Quốc. Điều thú vị là nếu nhìn từ vệ tinh vào ban đêm, sự chênh lệch phát triển giữa Bình Nhưỡng và phần còn lại của đất nước hiện lên rất rõ. Bình Nhưỡng thường là điểm sáng lớn nhất trên bản đồ ban đêm của Triều Tiên, trong khi nhiều khu vực nông thôn tối hơn đáng kể. Điều đó phản ánh thực tế rằng Bình Nhưỡng đang được ưu tiên, nơi tập trung phần lớn các dự án nhà ở mới, công trình hiện đại và các dịch vụ tiêu dùng mà báo chí quốc tế thường nhắc đến khi nói về sự thay đổi của Triều Tiên hiện nay. Về đối tác kinh tế của Triều Tiên, thì cơ cấu kinh tế Triều Tiên hiện nay khá đặc biệt. Đây không phải là một nền kinh tế dịch vụ như Hàn Quốc hay Nhật Bản, cũng không phải là một nền kinh tế sản xuất quy mô lớn như là Trung Quốc hay thậm chí là Việt Nam. Thay vào đó, Triều Tiên vẫn mang dáng dấp của một nền kinh tế công nghiệp, khai khoáng, nông nghiệp. Trong đó nhà nước giữ vai trò chi phối gần như toàn bộ các lĩnh vực quan trọng. Công nghiệp hiện là trụ cột lớn nhất của nền kinh tế. Triều Tiên sở hữu trữ lượng khoáng sản khá đáng kể như là than đá, quặng sắt, kẽm, đồng và đất hiếm. Các ngành luyện kim, hóa chất, xi măng, điện lực, đóng tàu, sản xuất vũ khí chiếm vị trí quan trọng. Trong những năm gần đây, hoạt động xây dựng cũng bùng nổ nhờ các dự án xây dựng ở thủ đô Bình Nhưỡng và nhiều địa phương. Nông nghiệp vẫn đóng vai trò sống còn đối với an ninh lương thực, nhưng do địa hình chủ yếu là đồi núi nên diện tích đất canh tác chỉ chiếm khoảng 1/5 lãnh thổ, khiến đất nước này thường xuyên gặp áp lực về lương thực. Việt Nam đã hỗ trợ Triều Tiên để trồng lúa. Về đối ngoại thì đối tác kinh tế quan trọng nhất của Triều Tiên hiện nay là Trung Quốc. Trước đại dịch, Trung Quốc thường chiếm khoảng 90% tổng kim ngạch thương mại chính thức của Triều Tiên. Nước này cung cấp phần lớn nhiên liệu, máy móc, hàng tiêu dùng, nguyên liệu công nghiệp và đồng thời là thị trường tiêu thụ nhiều mặt hàng xuất khẩu của Bình Nhưỡng. Đối tác nổi bật thứ hai hiện nay là Nga. Sau năm 2022 thì quan hệ kinh tế giữa Moscow và Bình Nhưỡng đã phát triển nhanh hơn đáng kể. Các chuyên gia Hàn Quốc và phương Tây cho rằng thương mại song phương, vận tải đường sắt, hợp tác năng lượng và các hình thức trao đổi khác đã giúp Triều Tiên có thêm nguồn ngoại tệ và phục vụ sản xuất. Đây cũng là một trong những lý do giúp kinh tế Triều Tiên phục hồi khá mạnh trong giai đoạn này. Ngoài Trung Quốc và Nga, quy mô giao thương của Triều Tiên với phần còn lại của thế giới tương đối nhỏ. Một số hoạt động thương mại vẫn diễn ra với những nước, trong đó có Mông Cổ, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và một số quốc gia châu Phi, nhưng mà không đáng kể. Còn đối với Việt Nam thì Việt Nam và Triều Tiên vẫn duy trì quan hệ ngoại giao từ năm 1950. Triều Tiên là một trong những nước sớm nhất thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam. Hai nước từng có giai đoạn giao thương khá sôi động. Tuy nhiên, do các lệnh trừng phạt, kim ngạch thương mại song phương hiện ở mức khá thấp so với trước đây. Dù vậy, Việt Nam vẫn được nhiều học giả và quan chức Triều Tiên quan tâm như một hình mẫu phát triển đáng chú ý. Vẫn duy trì hệ thống chính trị ổn định, đồng thời mở cửa kinh tế, thu hút đầu tư nước ngoài và hội nhập thương mại toàn cầu. Vì vậy, khi nhắc đến Việt Nam, giới nghiên cứu quốc tế thường nói nhiều hơn về giá trị tham khảo mô hình phát triển, chứ không phải là vai trò của một đối tác thương mại lớn đối với đất nước Triều Tiên. Điều thú vị là nếu xếp hạng ảnh hưởng kinh tế đối với Triều Tiên hiện nay, có thể hình dung như thế này. Trung Quốc là đối tác sống còn, Nga là đối tác đang lên rất nhanh, còn Việt Nam là hình mẫu phát triển mà nhiều người Triều Tiên quan sát và nghiên cứu. Đây là 3 vai trò hoàn toàn khác nhau nhưng đều có ý nghĩa nhất định đối với Triều Tiên trong giai đoạn này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.